Greenland, một hòn đảo băng giá, dân thì thưa, nhìn qua tưởng có gì đáng để tranh giành, vậy mà lại trở thành điểm nóng căng thẳng giữa các cường quốc. Greenland nằm đúng ở vị trí chúng ta vẫn gọi là nóc nhà của Bắc Cực, án ngữ những tuyến đường mà máy bay, tên lửa và tàu ngầm chiến lược buộc phải đi qua. NATO đã đưa quân tới đây sau những căng thẳng với Mỹ. Số lượng thì có những quốc gia chỉ đưa vài người thôi, nhưng con số đó mang tính biểu tượng. Đừng vội cười họ làm gì, đừng vội nói họ không đưa được đông quân hơn. Họ làm gì cũng có toan tính những thông điệp chính trị ở phía sau. Họ đưa quân đến đây trong căng thẳng với đồng minh của mình là nước Mỹ. Và khi câu chuyện ở Greenland nóng lên, người ta mới giật mình nhận ra trong thế giới ngày nay, ai mới là người vươn tay xa nhất, giữ được không gian rộng nhất và phản ứng nhanh nhất khi có biến. Đó là một quốc gia đơn lẻ như nước Mỹ hay là một liên minh như NATO. Từ Greenland, câu chuyện không còn là băng tuyết nữa mà mở ra một phép so sánh chúng ta sẽ thực hiện trong video này. NATO gồm những nước nào và NATO có lớn mạnh hơn Mỹ hay không? Trước hết hãy nói về NATO. Gần như buổi thời sự nào chúng ta cũng nghe các biên tập viên nói là NATO thế nọ, NATO thế kia. Vậy NATO là gì? NATO ở đây là tên viết tắt của một liên minh quân sự ra đời vào năm 1949, ban đầu để các nước phương Tây đứng chung cho một hàng ngũ trước Liên Xô. Đến nay, NATO đã mở rộng thành hơn 30 quốc gia, trải dài từ Bắc Mỹ sang gần như toàn bộ châu Âu. Theo cập nhật từ trang chủ của NATO, thì NATO hiện nay có 32 quốc gia thành viên, đặc biệt là cập nhật sau khi Thụy Điển gia nhập vào tháng 3 năm 2024. Và trong khối này có Mỹ và Canada thuộc khu vực Bắc Mỹ. Phần còn lại chủ yếu là châu Âu với những nước lớn quen tên như là Anh, Pháp, Đức, Italia cho đến những nước Đông Âu như là Ba Lan, Rumani và những nước vùng Baltic. Hiểu đơn giản, NATO không phải là một quốc gia duy nhất mà NATO là một nhóm rất đông các quốc gia cùng ký cam kết bảo vệ lẫn nhau. Điều khoản nổi tiếng nhất của NATO đó là nếu một nước bị tấn công, các nước còn lại coi như chính mình bị tấn công. Trong câu chuyện này chúng ta đang so sánh NATO với Mỹ nên sẽ tạm bỏ Mỹ ra khỏi khối này và chỉ tính các thành viên còn lại để so sánh. Nghe hơi buồn cười một tí nhưng đây là một nghịch lý bởi vì Mỹ và NATO đang mâu thuẫn với nhau. Vậy NATO có lớn hơn Mỹ hay không? Trước hết hãy nói về mặt diện tích. Nếu lấy Mỹ làm mốc so sánh, nước Mỹ có diện tích khoảng 9,8 triệu km vuông, lớn thứ 3 trên thế giới. Con số này đủ để Mỹ trở thành một trong những quốc gia cực kỳ rộng lớn, trải dài từ Đại Tây Dương sang Thái Bình Dương. Mỹ thì có đủ, có núi, có đồng bằng, có sa mạc, có rừng và có rất nhiều biển, rất nhiều hồ. Trong khi gộp toàn bộ lãnh thổ các nước NATO không tính Mỹ thì bức tranh sẽ thay đổi hoàn toàn. Tổng diện tích của NATO rơi vào khoảng 22 cho đến 23 triệu km vuông, tức là hơn gấp đôi nước Mỹ. Nhưng cần lưu ý rằng, riêng trong cái con số 22 cho đến 23 triệu km vuông này thì Canada đã có diện tích gần 10 triệu km vuông, tức là lớn hơn cả nước Mỹ và chỉ đứng sau Nga về mặt diện tích ở trên thế giới. Nghĩa là chỉ riêng Canada đã chiếm khoảng một nửa diện tích của NATO, ở đây tất nhiên không kể đến Mỹ. Nếu bỏ Canada ra khỏi phép tính, diện tích của NATO thực chất chỉ rơi vào khoảng từ 12 cho đến 13 triệu km vuông, tức là cũng chỉ nhỉnh hơn Mỹ có một tí, chứ không còn là to gấp đôi nữa. Nói cách khác, bản đồ của NATO trông rất rộng, nhưng phần mở rộng khổng lồ ấy chủ yếu là Canada. Quan trọng hơn, NATO không phải là một khối đất liền đơn giản. NATO trải rộng từ Bắc Âu băng giá xuống Địa Trung Hải, từ Đại Tây Dương sang biên giới sát Nga, bao trùm gần như toàn bộ châu Âu, cộng thêm Canada, ở đây nếu mà chúng ta không tính có Mỹ, và Thổ Nhĩ Kỳ án ngữ ở cửa ngõ Á Âu. Ở góc nhìn bản đồ, NATO giống như một khối lục địa kéo dài, nhiều lớp, nhiều hướng, nhiều cửa, trong khi Mỹ là một khối tương đối thống nhất, gọn gàng, dễ phòng thủ và dễ tổ chức. Gọi là tương đối thống nhất bởi vì Mỹ vẫn còn Alaska nằm riêng ra một chỗ và Mỹ vẫn còn những đảo và quần đảo khác. Về mặt dân số, sự chênh lệch cũng rất rõ. Nước Mỹ hiện có dân số trên dưới 335 triệu dân. Đây là một con số lớn và một lần nữa lại xếp thứ 3 trên thế giới, sau Ấn Độ và Trung Quốc. Con số này đủ để duy trì một nền kinh tế khổng lồ và một đội quân chuyên nghiệp quy mô toàn cầu. Trong khi đó, NATO, trừ Mỹ, có tổng dân số rơi vào khoảng từ 620 cho đến 630 triệu người, tức là con số này cũng khoảng gấp đôi dân số của nước Mỹ. Chỉ riêng châu Âu đã là một trong những khu vực đông dân cư và đô thị hóa thuộc vào loại bậc nhất ở trên thế giới. Điểm đặc biệt của dân số NATO đó là mức độ cao và tập trung. Những nước như là Đức, là Pháp, là Anh, là Italia, là Ba Lan, là Tây Ban Nha đều có dân cư tương đối dày, có hệ thống đô thị nối tiếp nhau, có công nghiệp hóa lâu đời, có hạ tầng giao thông và vận chuyển cực kỳ phát triển. Điều này thì tạo ra một lợi thế rất lớn cho NATO, đó là họ có chiều sâu về xã hội và kinh tế.
Trong trường hợp khủng hoảng kéo dài, NATO có khả năng phân tán rủi ro tốt hơn, không dồn toàn bộ áp lực lên một quốc gia duy nhất như nước Mỹ. Tuy nhiên, chính sự đông đúc và trải rộng này lại đi kèm một yếu tố, lại là một điểm yếu cố hữu, đó là không đồng nhất. Không đồng nhất ở đây ở việc là mỗi nước có một ý chí khác nhau, mỗi một người lại có một suy nghĩ khác nhau. Dân số của NATO thì đông nhưng mà trình độ phát triển không đồng đều. Có nước phát triển, có nước chưa phát triển, có nước giàu, có nước không phải là nghèo nhưng mà chưa giàu bằng những nước kia. Dân số NATO thì cũng đang già hóa nhanh ở nhiều nước, rồi là quan điểm chính trị của các nước khác nhau, mức độ sẵn sàng hy sinh cho chiến tranh cũng rất khác nhau. Có nước sẵn sàng điều quân, có nước thì lại cảm thấy không cần phải điều quân. Nói chung là cũng rất là phức tạp vì mấy chục nước như vậy cơ mà. Trong khi đó, Mỹ dù dân ít hơn thì lại có một thị trường lao động thống nhất, một hệ thống huy động công nghiệp tập trung và một bộ máy ra quyết định duy nhất. Thế nên về mặt tổ chức, 335 triệu người Mỹ vận hành như một khối, còn hơn 600 triệu người NATO thì vận hành như nhiều khối ghép lại và rất dễ xô lệch. Vì vậy, nếu chúng ta chỉ so sánh đơn thuần về mặt diện tích, về mặt dân số, thì NATO sau khi đã trừ đi Mỹ và so sánh với chính nước Mỹ thì họ rộng hơn Mỹ nhiều lần, đông hơn Mỹ nhiều lần, giống như một lục địa của chính trị và xã hội. Còn Mỹ nhỏ hơn về mặt vật lý nhưng tập trung, thống nhất, dễ huy động, giống như một khối cơ thể gọn gàng nhưng săn chắc. Và đây chính là điểm mấu chốt. Diện tích và dân số của NATO thì tạo ra độ to, nhưng mà sức mạnh quân sự hiện đại lại phụ thuộc vào tổ chức, công nghệ và khả năng hành động cực kỳ thống nhất. Cái này thì Mỹ đang có lợi. Thế nên nếu chỉ cộng quân số ở trên giấy thì NATO, tất nhiên ngoại trừ Mỹ, có nhiều binh sĩ hơn chính nước Mỹ. Con số ấy nhìn rất dễ tạo cảm giác như thế này. Thế thì NATO phải mạnh hơn chứ. Nhưng đó là cách nhìn của chiến tranh thế kỷ 20 đổ về trước, chứ không phải là chiến tranh hiện đại. Chiến tranh ngày nay không còn là chuyện của hàng triệu người xông lên xung phong cùng một lúc. Thứ quyết định không phải là bao nhiêu binh sĩ, mà là ai đưa được sức mạnh đến đúng điểm nóng, đúng thời điểm, đưa được trong vòng bao lâu với độ chính xác ra sao. Và ở đây thì Mỹ đã vượt hẳn lên. Chúng ta đang so sánh về mặt quân sự. Mỹ là quốc gia duy nhất trên thế giới có thể đánh trận cùng lúc ở nhiều châu lục mà không làm gãy hệ thống hậu cần của mình. Mỹ có thể vừa triển khai lực lượng ở châu Âu, vừa duy trì hiện diện quân sự ở Trung Đông, đồng thời răn đe ở châu Á-Thái Bình Dương. Điều này nghe có vẻ hiển nhiên, nhưng thực ra là năng lực cực kỳ hiếm, gần như không quốc gia nào khác trên hành tinh này làm được. Không chỉ đánh được xa, Mỹ còn đánh được lâu. Chiến tranh hiện đại là cuộc chơi tiêu hao khổng lồ. Nào là nhiên liệu, nào là đạn dược, nào là phụ tùng, nào là dữ liệu, nào là thông tin, nào là con người. Và Mỹ cũng là nước gần như duy nhất có chuỗi công nghiệp, tài chính, hậu cần đủ lớn để duy trì chiến tranh dài ngày mà không cần phải trông chờ lãnh thổ nước khác làm hậu phương sống còn. Quan trọng hơn nữa là khả năng kiểm soát đồng thời bầu trời, đại dương và không gian. Mỹ có mạng lưới vệ tinh quân sự toàn cầu, có hệ thống trinh sát dẫn đường, có hệ thống chỉ huy hợp nhất. Điều đó có nghĩa là Mỹ nhìn thấy trước, ra quyết định nhanh hơn và đánh chính xác hơn. Trong khi đó, NATO dù về mặt lý thuyết có nhiều quân đội chất lượng cao, Anh, Pháp, Đức, Ba Lan, Italia, Thổ Nhĩ Kỳ. Đây đều là những nước có lực lượng được huấn luyện bài bản, kỷ luật tốt, kinh nghiệm thực chiến nhất định. Nhưng điểm chung của họ là họ đánh tốt nhất khi đánh gần lãnh thổ của mình, tức là đánh gần nhà hoặc là đánh ở trên sân nhà. Lý do bởi vì đánh xa đòi hỏi những thứ cực kỳ đắt và cực kỳ khó, như máy bay tiếp dầu trên không, hệ thống vận tải chiến lược, căn cứ tiền phương ở nước ngoài, vệ tinh quân sự, mạng lưới chỉ huy toàn cầu hay những hạm đội tàu lớn bảo vệ tuyến tiếp vận. Những thứ này phần lớn chỉ Mỹ mới có đủ số lượng và quy mô. Vì thế trong thực tế, khi NATO triển khai nhanh ra ngoài châu Âu hoặc khi cần đánh từ xa, họ vẫn phải dựa vào Mỹ để mở đường, giữ nhịp và duy trì chiến dịch. Nói cách khác, Mỹ chính là người cầm lái, Mỹ chính là người đứng đầu của cả nhóm và NATO chỉ là đội hình đi cùng và đi sau Mỹ mà thôi. Nếu muốn nhìn thấy sự chênh lệch rõ nhất, hãy nhìn vào tàu sân bay. Mỹ sở hữu 11 tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân. Mỗi chiếc không chỉ là tàu chiến mà là một căn cứ không quân nổi mang theo hàng chục máy bay chiến đấu, có thể hoạt động liên tục nhiều tháng không cần tiếp nhiên liệu. Một nhóm tác chiến tàu sân bay của Mỹ đủ sức kiểm soát cả một vùng biển rộng lớn. Trong khi đó, phần còn lại của NATO cộng lại chỉ có vài tàu sân bay, chủ yếu của Anh và Pháp, với quy mô nhỏ hơn, khả năng triển khai hạn chế hơn rất nhiều. Khoảng cách ở đây không phải là hơn một chút mà là hơn rất nhiều về mặt đẳng cấp. Rồi là về mặt hạt nhân, sự khác biệt còn rõ hơn. Mỹ sở hữu kho vũ khí hạt nhân lớn gấp nhiều lần toàn bộ phần còn lại của NATO. Anh và Pháp có lực lượng hạt nhân riêng nhưng được thiết kế theo hướng răn đe tự vệ, đủ để không bị bắt nạt chứ không tạo ra sức ép hạt nhân toàn cầu. Vì vậy khi ta nói đến ô bảo trợ hạt nhân của NATO thì thực chất chủ yếu là ô hạt nhân của Mỹ chứ không phải của các nước còn lại trong NATO. Nói tóm lại, khi chúng ta so sánh sức mạnh của NATO và Mỹ, NATO có đông hơn Mỹ không? Câu trả lời là có.
NATO có rộng hơn Mỹ không? Câu trả lời là có. Nhưng NATO có mạnh hơn Mỹ không? Câu trả lời là không nếu nói về quân sự hiện đại. Bởi vì NATO được sinh ra để phòng thủ tập thể, còn Mỹ được xây dựng để đánh trận toàn cầu. NATO mạnh nhất khi đứng cạnh Mỹ, còn Mỹ ngay cả khi đứng một mình vẫn là cường quốc quân sự số 1 thế giới. NATO mà không có Mỹ thì chỉ là một liên minh khu vực, còn Mỹ không có những quốc gia còn lại của NATO thì vẫn rất mạnh. Còn đánh giá của bạn như thế nào? Suy nghĩ của bạn ra làm sao? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.